Kính thưa quý vị và các bạn, mùa hiếu hạnh lại đến, gợi lên cảm xúc trào dâng về cha mẹ, những người đã tạo ra ta, người cho ta dốc hình sự nghiệp. Dù bạn là ai, người nông phu hay bậc quyền cao chức trọng, thì điểm gặp gỡ giữa chúng ta là tinh thần báo hiếu đang tuôn trào trong dòng nhiệt huyết của con tim. Trong cung bậc tri ân và báo ân của dân tộc, Phật giáo đã từ lâu luôn trân trọng và lấy hạnh hiếu làm đầu. Sự tương phùng của tinh thần đó đã dẫn dắt nên những gương hiếu hạnh trong quá khứ cũng như hiện tại, sáng trực và ghi mãi dấu ấn với thời gian. Không phải ngẫu nhiên, cứ đến ngày rằm tháng 7 âm lịch hàng năm, Phật giáo long trọng tổ chức đại lễ Vu Lan báo hiếu thật trang nghiêm, hoành tráng, từ hình thức tổ chức cho đến nội dung mang ý nghĩa nhân văn trên bình diện tâm linh, văn hóa của con người. Lễ hội xuất phát từ điển tích Phật giáo được ghi lại trong kinh Vu Lan Bồn. Vu Lan là danh từ gọi tắt của Vu Lan Bồn, tiếng Phạn gọi là Ulaanbaatar. Ulam dịch là treo ngược, đảo huyền. Dụ cho cái khổ của người chết như bị treo ngược, cực kỳ thống khổ. Chữ bồn trong tiếng Phạn là Bana, dịch là cứu giúp. Như vậy Vu Lan Bồn là giải cứu tội bị treo ngược. Báo hiếu là sự đền đáp công đức sinh thành dưỡng dục của người con đối với cha mẹ hiện tiền và cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp. Lễ Vu Lan của Phật giáo như chúng ta thấy ngày nay xuất phát từ thời Đức Phật. Bằng đại bi tâm, Đức Phật đã dạy phương thức báo hiếu cho cha mẹ ở đời này và nhiều đời khác. Người đầu tiên tiếp nhận không ai khác là Tôn giả Mục Kiền Liên. Tôn giả là một trong 10 vị đệ tử xuất chúng của Thế Tôn. Khi Mục Kiền Liên vừa chứng được lục thông, liền nhớ tới mẹ mình. Tôn giả bèn dùng tuệ nhãn kiếm tìm, liền thấy mẹ đang ở trong loài ngạ quỷ, hết sức đói khổ. Thương mẹ vô vàn, Ngài đã vận dụng thần thông xuống cõi ngạ quỷ, dâng bát cơm đầy cho mẹ. Do tâm bà Thanh Đề còn quá xâm tham và ác nghiệp thọ báo còn quá nặng, nên bà không thể dùng cơm, vì bát cơm biến thành lửa. Vô cùng đau đớn, không biết dùng cách nào để cứu mẹ mình. Ngài liền về hỏi Đức Thế Tôn. Đức Phật liền dạy: tội lỗi của mẹ ngươi, dù có dùng thần thông phép lạ của hàng thiên thần địa kỳ cũng không cứu được. Duy chỉ nhờ thần lực của chúng tăng, sau 3 tháng an cư kiết hạ, tinh tấn tu hành thanh tịnh, tập trung chú nguyện mới có thể chuyển hóa được nghiệp lực, mẹ ngươi mới thoát được cảnh khổ. Nghe vậy, Tôn giả Mục Kiền Liên liền khẩn cầu Thế Tôn: bạch Đức Thế Tôn, con nay làm sao mời được chư tăng 10 phương cúng dường một lúc như vậy được? Đức Phật dạy: Ngài Vu Lan cũng là ngày tự tứ của chư tăng, ông nên sắm các thứ cúng dường trong ngày tự tứ. Ngày đó dù các vị ở trong thiền định, hay thọ hạ kinh hành, hay hóa độ nhân gian cũng tập trung lại để tự tứ và cầu nguyện cho mẹ người được thoát khổ. Tôn giả thực hành theo lời dạy của Đức Thế Tôn, và chính ngay trong ngày đó, mẹ Tôn giả thoát được cảnh khổ ngạ quỷ mà sanh được lên cõi trời. Tôn giả vô cùng hoan hỷ và thỉnh cầu: sau này có chúng sanh nào muốn phát tâm hiếu để cầu nguyện cho cha mẹ thoát khổ được vui, họ có được làm như con không? Tôn giả bảo rằng có thể được làm như vậy trong ngày tự tứ, để cha mẹ đời này và nhiều đời được siêu độ giải thoát. Từ đó trong Phật giáo truyền lại một pháp thức cứu độ cho các bậc tiền nhân quá giản, siêu thoát về cảnh giới an lành, được thực hiện trong ngày Vu Lan tự tứ. Vào những ngày này, dù bạn là ai, ở đâu, cũng muốn được đến chùa để tham dự lễ Vu Lan báo hiếu, thắp một nén hương lòng cầu nguyện cho cha mẹ, hoặc đời này hay nhiều đời được siêu độ.
Còn người đang hiện hữu nhờ công đức này mà an lành hạnh phúc trong cuộc sống nhân sinh. Kể từ khi Phật giáo truyền vào Việt Nam, mùa Vu Lan trở thành truyền thống báo hiếu. Ngày nay, lễ Vu Lan không còn đơn thuần chỉ có ý nghĩa tôn giáo thiêng liêng mà đã trở thành lễ hội văn hóa tình người. Với bất cứ ai đang hiện hữu trên cõi đời này, hiếu kính cha mẹ, phụng thờ tổ tiên ông bà, kết nối ân tình nghĩa cảm giữa người còn kẻ mất là truyền thống cao đẹp trong dòng chảy văn hóa tình người của dân tộc. Vu Lan Bồn là ngày lễ báo hiếu vô cùng cao đẹp của Phật giáo nói riêng và là ngày lễ hội báo hiếu nói chung của mọi người con trên thế gian này. Lễ Vu Lan mang một ý nghĩa thật thiêng liêng cao cả, giúp cho con cái nghĩ nhớ đến công ơn cha mẹ, khơi dậy trong lòng họ một tinh thần báo hiếu đáng quý, đáng trân trọng. Người con Phật nhận thức sâu sắc lời Phật. Mùa Vu Lan về, càng nỗ lực tinh tấn thực hành hạnh hiếu để báo đáp thâm ân của cha mẹ. Thờ kính cha mẹ đã trở thành một đạo lý sống của dân tộc Việt Nam, đồng thời cũng là đạo lý sống của hàng Phật tử khi khẳng định đạo Phật là đạo hiếu. Một nét đẹp trong ngày Vu Lan là chương trình bông hồng cài áo. Trong buổi lễ thiêng liêng ấy, ai còn cha mẹ sẽ sung sướng được cài lên ngực áo một đóa hoa hồng. Ai mất mẹ lại buồn tuổi cài lên ngực đóa hoa hồng trắng, buồn thương. Thế nhưng dù còn cha mẹ hay đã mất, thì mỗi người con lúc này đang dâng lên một tình cảm biết ơn cha mẹ sâu lắng. Và mỗi người tâm niệm sẽ sống hết với bổn phận làm con hiếu của mình. Nói về đạo hiếu, kinh điển Phật giáo đề cập đến rất nhiều. Ngoài kinh Vu Lan Bồn, còn có một số kinh khác như kinh Nhẫn Nhục, Đại Tập, Tứ Thập Nhị Chương, A Hàm, Tăng Chi, vân vân. Lời lẽ rất thống thiết, sinh động, để lại dấu ấn tâm linh cho người đọc, thực thi đạo sống làm người. Ngài trong bản kinh Tứ Thập Nhị Chương đã trình bày rõ quan điểm: phàm làm người phụng thờ quỷ thần không bằng phụng thờ cha mẹ. Cha mẹ là vị thần tối thượng. Còn kinh Đại Tập nói rằng nếu ở đời không có Phật thì hãy theo phụng thờ cha mẹ, cũng như phụng thờ Phật. Là người Việt Nam, hẳn ai cũng biết đôi câu lục bát: công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công sinh dưỡng của cha mẹ là vô tận. Mỗi người con sinh ra và trưởng thành đối với cha mẹ bao giờ cũng là niềm tự hào, đồng thời là kết quả của những nỗ lực vượt qua bao nhiêu khó khăn vật chất tinh thần. Công cha nghĩa mẹ thấm sâu vào mỗi con người, mỗi gia đình dòng họ, thấm sâu vào nền nếp sinh hoạt của cộng đồng, nên phải ứng xử sao cho xứng đáng. Là một trong các nguyên tắc của đạo lý sống trong truyền thống dân tộc, đạo hiếu là thiết thực đối với từng con người. Đâu phải chỉ lúc cha mẹ lâm chung, mà chính là những năm tháng cha mẹ còn, cũng như lúc yếu đau, cần luôn được phụng dưỡng cả về vật chất lẫn tinh thần. Vì thế từ ngàn xưa, qua lời ru của bà, của mẹ, qua điệu hò câu hát, đạo hiếu là bài học đạo đức đầu tiên được truyền lại trong mỗi gia đình. Và đến ngày nay, văn hóa Việt Nam vẫn bảo lưu, gìn giữ những câu tục ngữ, ca dao, khẳng định và bày tỏ lòng thành kính với bậc sinh thành. Lên non mới biết non cao, nuôi con mới biết công lao mẫu từ. Bao giờ cá lý hóa long, đền ơn cha mẹ ẵm bồng ngày xưa. Thờ cha mẹ ở hết lòng, ấy là chữ hiếu dạy trong luân thường. Mẹ già ở tấm liều tranh, sớm thăm tối giếng mới đành dạ con. Chiều chiều ra đứng ngõ sau, ngó về quê mẹ, ruột đau chín chiều. Không chỉ thế, với những ai sao lãng đạo làm con, hoặc mượn việc báo hiếu để làm điều sai trái, tiền nhân cũng nhắc nhở, chê bai. Cá không ăn muối cá ương, con không nghe lời cha mẹ, trăm đường con hư. Mẹ già hết gạo treo nêu, mà anh khăn đỏ khăn điều dắt dai.
sống thì con chẳng cho ăn, chết thì sôi thịt, làm dân té ruồi. Trên một ý nghĩa rộng hơn, Vu Lan không những dành cho chữ hiếu, mà còn là ngày xá tội vong nhân. Như chúng ta vẫn nói đến câu tháng 7 ngày rằm xá tội vong nhân. Xưa kia ông cha ta quan niệm rằng sống ở trong cuộc đời không phải ai ai mất đi cũng có người thân cúng dỗ. Đại đức Thái Trúc Thái Minh, trụ trì chùa Ba Vàng chia sẻ: Kính thưa đại chúng, nói về lễ Vu Lan tháng 7 thì chúng ta cũng được nghe. Hôm nay thầy nói lại một chút để đại chúng cùng ôn lại. Cái chữ Vu Lan á, chúng ta nghe nhiều, nghe quen rồi, và nhưng cũng có thể có những Phật tử chưa được hiểu nó là cái gì. Nghe tên Vu Lan thì nghĩa của nó là gì? Nó cũng không phải là chữ Hán, nghe không? Mà Vu Lan ấy là dịch ra từ tiếng Phạn. Cái tiếng của nó là Ulaanbaatar. Ulaanbaatar. Đấy. Và dịch ra chữ Hán á, là Giải Đạo Huyền. Đấy. Người ta gọi là Giải Đạo Huyền. Cái âm của tiếng Phạn nó là Ulaanbaatar. Và chữ Hán không có cái từ tương đương, cho nên dịch nguyên nghĩa là Ulaanbaatar. Ulaanbaatar. Nó giống như cái chữ Ulaanbaatar đấy, Ulaanbaatar, giống như là tiếng Buddha. Buddha thì mình Việt Nam mình đọc là Bụt, nhưng mà tiếng Hán này đọc là Phật. Đó, thì đấy là cái cách phiên âm, cách dịch. Cái nghĩa của cái chữ Ulaanbaatar hay là Vu Lan Bồn này, nó chính là giải đạo huyền. Giải đạo huyền nghĩa là gì? Tức là hóa giải cái tội bị treo ngược. Cái chữ đảo là lộn ngược, chữ huyền là treo lên. Đấy, huyền là trói, là treo. Thế thì bị treo ngược, cái tội bị treo ngược. Mà tội này ở đâu? Ở trong địa ngục. Chúng sinh khi hết kiếp ở cõi người, chết rồi, nếu tội nặng thì đọa vào trong địa ngục. Và vào trong địa ngục thì chắc chắn không thể nào thoát khỏi những cái hình phạt tra tấn, treo ngược tội nhân lên, trói chân treo dốc đầu xuống và đánh đập, tra tấn. Cái tội đó rất là khổ. Đại chúng mà lúc nào mà thử trồng cây chuối một chút mà xem, nghe không? Máu nó dốc xuống, rất là khổ, đầu nó nhức. Thế mà tội nhân ở trong đấy bị treo ngược như thế, rồi còn bị tra tấn nữa, còn bị cắt da xẻo thịt, còn bị đâm chém, xay giã nữa, chứ có phải là chỉ treo ngược không đâu. Nhưng mà ở đây ấy, lấy cái chữ treo ngược để đại diện cho những cái sự khổ trong địa ngục. Kính thưa đại chúng, vì chúng ta không nhìn thấy địa ngục, cho nếu mà chúng ta bằng cái nhục nhãn này mà nhìn thấy địa ngục thì chắc rằng thầy nghĩ là cái tội ở trần gian này cũng giảm bớt đấy. Nhưng vì chúng ta cái mắt thịt không nhìn thấy địa ngục, tầm nhìn xa con mắt chúng ta chỉ có được 10 cây số thôi, đấy là trời không mây không mưa, hơn 10 cây số một tí, đấy gọi tầm nhìn xa trên 10 km một tí. Đó, nếu mà có mây nữa là không nhìn được. Đó. Thế cho nên cái mắt thịt này nó không thấy. Nhưng mà địa ngục là thật sự có, thưa đại chúng. Cũng giống như ở trần gian chúng ta có nhà tù vậy đó. Trong tù cũng phải khảo tra, tù tội kìm kẹp rất là khổ. Cái nhà tù gọi là địa ngục của cõi trần gian chúng ta. Còn địa ngục thật trong 6 cõi luân hồi này chúng ta không nhìn thấy, nhưng nó thật có, thưa đại chúng. Chỉ vì chúng ta không nhìn thấy. Cũng như nói trần gian đó, nhà tù chứ cũng không phải ai cũng thấy nhà tù, mà cũng không phải ai cũng được vào trong tù đâu. Thế thì đấy, cái địa ngục trần gian là cái nhà tù mà chúng ta còn không thấy. Không phải ai cũng được thấy, ai cũng được vào. Thì huống hồ cái nhà tù, cái địa ngục trong lục đạo luân hồi không dễ gì mà thấy. Nhưng mà vì chúng ta không thấy thế cho nên chúng ta nhiều khi coi thường, chẳng sợ địa ngục. Có khi nghĩ rằng làm gì có địa ngục. Vì không có địa ngục, không thấy địa ngục, không thấy cảnh khổ trong địa ngục, cho nên chúng ta nhiều khi tự do
tự tác, muốn làm gì thì làm, không sợ. Nhưng kính thưa đại chúng, địa ngục là sự thật, không thể khác được. 10 phương chư Phật, các bậc thánh nhân, các ngài không hề nói dối chúng ta, các ngài cũng không dọa nạt chúng ta để làm gì cả. Đức Phật là chân ngữ, là thật ngữ, lời nói của ngài là đúng sự thật. Ngài nói có địa ngục đấy, để cho những chúng sinh tạo tội ác phải vào trong đó. Đấy là sự thật, chúng ta phải tin chắc như vậy. Các bậc thánh họ không nói dối chúng ta. Và đừng để đến khi chúng ta thật vào trong địa ngục rồi, đau khổ quá, lúc ấy thì hối cũng chẳng kịp. Kính thưa đại chúng, thế thì cái lễ Vu Lan gọi là lễ giải đảo huyền, là cứu khổ cái nạn khổ treo ngược trong địa ngục, mà nói chung là cứu cái khổ trong địa ngục cho những chúng sinh bị đọa trong địa ngục. Nhưng chúng sinh này khi ở trên dương thế tạo những tội lỗi nặng nề, khi chết phải vào địa ngục, thì cái lễ Vu Lan là cái lễ có ý nghĩa để cứu khổ đó. Và từ đó nó có nghĩa là báo hiếu, con cháu báo hiếu cho cha mẹ tiên tổ. Đấy là ý nghĩa của cái ngày lễ Vu Lan. Thì lễ Vu Lan á, đã được dân tộc Việt Nam chúng ta tổ chức nhiều năm rồi, và lâu dài đã trở thành cái lễ truyền thống của dân tộc. Và nhất là những năm tháng gần đây, khi mà đạo Phật được phát triển, được phục hưng như bây giờ, thì tinh thần của lễ Vu Lan rất là mạnh. Hôm nay đại chúng thấy hàng chục nghìn Phật tử về dự lễ Vu Lan tại chùa chúng ta. Đây là một cái niềm rất là vui, rất là hoan hỉ. Xin đại chúng một tràng pháo tay nữa để chúng ta cùng hoan hỉ. Kính thưa quý vị và các bạn, như vậy là ngày lễ Vu Lan có ý nghĩa đầu tiên là sự báo hiếu. Mọi người Phật tử đều trông chờ đến ngày Vu Lan để đến chùa lễ Phật cầu nguyện cho cha mẹ nhiều đời được giải thoát khỏi những cảnh khổ do nghiệp nhân nhiều đời mang lại. Vì vậy đây là ý nghĩa đầu tiên của người con Phật mong báo đáp ơn đức sinh thành dưỡng dục của cha mẹ trong quá khứ, và còn cầu nguyện cho cha mẹ hiện tại được luôn sức khỏe và an lành. Đồng thời thấm sâu hơn nữa là giáo lý tỉnh thức của đạo giác ngộ để thoát khổ trong cuộc sống hiện tại. Ý nghĩa thứ hai của truyền thống Vu Lan còn là ngày cứu khổ, giải đảo huyền, nạn bị treo ngược cho mọi sinh linh trong cuộc sống. Vì vậy người Phật tử muốn đến chùa tụng kinh Vu Lan và kinh báo ân để cứu khổ cho cha mẹ nhiều đời, và cả cho mọi người bị nạn trong cảnh khổ như treo ngược. Cái khổ như người bị treo ngược này không chỉ có trong địa ngục vô hình, mà kể cả những người trong thế gian cũng có thể thấy được trong vô số cảnh khổ do bị phiền não hành hạ. Ý nghĩa thứ ba là nét truyền thống tri ân và báo ân. Người Phật tử quan niệm có 4 ân lớn, đó là ân cha mẹ, ân thầy tổ, ân quốc gia và ân chúng sinh. Do đó ý nghĩa thứ ba của lễ hội Vu Lan chính là lễ hội tri ân và báo ân của người con Phật. Và đến ngày rằm tháng 7, mọi Phật tử đều mong muốn đến chùa tụng kinh lễ Phật, phóng sinh, bố thí, làm nhiều điều thiện lành để đền đáp 4 ân nặng của người con Phật. Ý nghĩa thứ tư chính là trong cuộc sống hiện tại của chúng ta phải sống đời thuận thảo với cha mẹ, bà con, thân thuộc, nhất là phải chăm sóc cha mẹ khi ốm đau, già yếu, cả vật chất lẫn tinh thần. Hiện nay nét văn hóa ngày hiếu hạnh đã lan tỏa khắp mọi nơi qua truyền thống cài hoa hồng vào dịp ngày Vu Lan. Đó cũng là nét văn hóa đẹp chúng ta cần tiếp nối và phổ biến để đem lại cuộc sống an lành cho mọi người, cho xã hội. Kính thưa quý vị và các bạn, Kim Anh vừa chia sẻ nguồn gốc và ý nghĩa ngày lễ Vu Lan báo hiếu cha mẹ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm lắng nghe.